Alo, xin chào anh chị em. Những cái video trước thì một số anh chị em cũng đã xem mình hỗ trợ cho anh chị em tạo cái hồ sơ năng lực rồi. Và một số anh chị em cũng đang vướng về cái tạo cái liên danh. Đặc biệt là bây giờ là hệ thống của năm 2025. Thì video này mình hỗ trợ anh em là tạo cái liên danh mới nhất trên hệ thống mua sắm công. Sau khi anh chị em đăng nhập tài khoản của mình xong thì anh chị em thấy có một cái nút là đấu thầu điện tử ở đây, chúng ta nhấp vào. Sau khi nhấp vào cái nút đấu thầu điện tử, chúng ta sẽ thấy được ở bên trái của màn hình chúng ta có là quy trình lựa chọn theo luật đấu thầu. Chúng ta kích vào đây và sau đó chúng ta chọn là tham dự thầu và chúng ta sẽ chọn thỏa thuận liên danh trong đấu thầu. Ở phía bên phải của màn hình anh chị em thấy cái nút là tạo liên danh và chúng ta kích vào đây để chúng ta làm. Và cái cửa sổ màn hình nó hiện ra như thế này. Ở đây mình sẽ có những cái thông tin đó là mã liên danh. Những cái trường sao đỏ như thế này là anh chị em nhớ là bắt buộc phải nhập. Nhưng mà đối với cái ô là mã liên danh thì hệ thống nó sẽ tự động tạo ra cho chúng ta một cái mã liên danh. Và ở đây trạng thái là đang còn soạn thảo. Và chúng ta phân loại liên danh thì là liên danh dự thầu và liên danh sơ tuyển. Ở đây chúng ta bắt buộc phải nhập vào cho nó là cái mã thông báo mời thầu. Sau khi nhập vào cái thông báo mời thầu thì những cái thông tin như tên gói thầu, tên dự án, tên liên danh vân vân nó sẽ hiển thị lên. Rồi bây giờ mình sẽ ví dụ cho các bạn nhé. Chúng ta sẽ nhập vào đây là tìm thông báo mời thầu và chúng ta sẽ dán cái mã thông báo mời thầu vào đây và chúng ta sẽ tìm kiếm nhé. Đó, anh chị em thấy sau khi tìm kiếm thì nó sẽ hiển thị cái thông tin là gói thầu sẽ lắp vào ở đây và chúng ta tiếp theo là chọn. Thì những cái tên gói thầu, tên dự án, tên những cái thông tin khác nó sẽ hiển thị lên ở đây rồi. Bây giờ mình sẽ đặt cho cái nhà thầu cái tên liên danh ở đây. Mình sẽ đặt cái tên liên danh ở đây. Chẳng hạn ở đây là liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn ABC và liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn XYZ. Đó là cái tên liên danh nhé. Ở dưới này chúng ta sẽ thấy là có cái thêm mới ở đây để chúng ta thêm cái đơn vị vào. Bởi vì chúng ta đang còn sử dụng ở trên cái tài khoản chính, tài khoản đứng đầu liên danh, và ở đây chúng ta phải thêm mới vào để biết được cái đơn vị được mời liên danh, đúng không ạ? Và cái ô này thì chúng ta phải nhập cái mã định danh vào. Sau khi nhập mã định danh, ví dụ như mã định danh là VN và cái mã số thuế của anh chị thôi. Rồi sau đó nhập xong chúng ta tìm kiếm ở đây thì nó sẽ hiển thị một cái đơn vị nhà thầu lên ở đây cho anh chị. Sau đó chúng ta chọn vào đây. Chúng ta bấm xác nhận. Và việc tiếp theo ở đây chúng ta là gì? Chúng ta sẽ có cái sửa thông tin liên danh. Thông tin chung xong rồi và chúng ta đang bước thứ hai là nội dung liên danh. Sau đó chúng ta sẽ xác nhận hoàn thành. Chúng ta sẽ xác nhận hoàn thành. Ở đây thì quý anh chị sẽ lưu ý này. Chúng ta sẽ nhất trí cho cái đơn vị mà đứng đầu liên danh đứng ra để thực hiện bảo lãnh dự thầu cho cả liên danh này, rồi tham gia quá trình đối chiếu tài liệu, hoàn thiện hợp đồng, ký đơn kiến nghị trong trường hợp nhà thầu có kiến nghị, cả cái công việc khác mà trừ cái việc ký hợp đồng. Sau này mà trúng thầu thì hợp đồng tất cả các thành viên đều phải có mặt và phải trực tiếp ký. Và ở đây chúng ta sẽ là ký cả cái văn bản để giao dịch với chủ đầu tư, bên mời thầu trong quá trình tham dự thầu, kể cả cái văn bản giải trình làm rõ hồ sơ dự thầu và đề nghị rút hồ sơ dự thầu. Ở đây thì mình sẽ thêm vào một cái ý nữa, đó là đứng ra để thực hiện
cam kết cấp tín dụng cho cả liên danh. Đấy. Đối với việc thực hiện đảm bảo dự thầu thì hiện nay quy định là dưới 50 triệu đồng thì chúng ta không cần phải làm đảm bảo dự thầu nữa, và chúng ta chỉ cần ký cam kết ở trong cái đơn dự thầu ở trên hệ thống là được. Rồi cái phần dưới này cực kỳ quan trọng, đó là chúng ta sẽ các thành viên trong liên danh thỏa thuận phân công trách nhiệm tại đây. Và chúng ta sẽ kích vào cái mục tại đây để chúng ta là phân công trách nhiệm của từng nhà thầu làm những công việc gì, chiếm tỷ lệ bao nhiêu %, và tổng cộng các nhà thầu liên danh cộng lại là phải đầy đủ 100% theo hồ sơ yêu cầu. Đấy, đúng ạ. Chúng ta sẽ có này, thành viên đứng đầu liên danh đảm nhận công việc gì, chúng ta sẽ điền vào cái ô này và quy ra cái giá trị là bao nhiêu %, chúng ta nhập vào đây cái tỷ lệ phần trăm ở đây. Chẳng hạn như 70%, nhà thầu B là 30% làm những công việc gì, 30% chúng ta nhập vào ở đây, và sau khi cộng hai cái giá trị này lại thì nó sẽ hiển thị 100% ở đây. Đấy, chẳng hạn điền phân công nhiệm vụ điền xong và chúng ta điền giá trị ở đây, tổng cộng 100%. Ok ạ. Sau đây chúng ta lưu lại. Rồi anh em ta sẽ ấn vào cái nút tiếp tục ở đây. Sau đó thì hệ thống nó sẽ bảo cho chúng ta là nhà thầu phải đọc kỹ các cái khoản 3 điều 1 trước khi lưu thông tin. Bạn có chắc chắn lưu hay không? Ví dụ như các bạn chưa chắc chắn lưu thì chọn không để chúng ta đọc lại cái khoản 3 điều 1 đấy. Còn nếu như chúng ta chắc chắn rồi chúng ta chọn có thôi. Để mà nói cái khoản 3 điều 1 ở đây, đó là chúng ta nói về cái điều khoản bồi thường thiệt hại cho các bên trong liên danh. Trường hợp như mà một trong những thành viên liên danh mà vi phạm liên danh, rồi vi phạm thì phải bồi thường cho các bên trong liên danh, hoặc là bồi thường thiệt hại cho chủ đầu tư theo quy định được nêu trong hợp đồng, hoặc là các cái hình thức khác mà chúng ta sẽ bàn với nhau, chúng ta ghi thêm vào đây. Ở đây mình ok rồi, mình sẽ chọn tiếp tục và chúng ta lưu. Mình sẽ chọn có. Đấy, thì sau khi anh chị em thấy là xong cái bước thứ hai, nội dung của liên danh đã được cập nhật rồi á, thì nó xanh này. Bước 1 xanh, bước 2 xanh rồi, còn bước 3 cái xanh màu khác. Tức là bây giờ chúng ta phải xác nhận cái hoàn thành cái này bằng cách là gửi liên danh để ký xác nhận. Đây, chúng ta dưới cùng chúng ta thấy có xuất PDF, những cái mà nó ẩn như thế này là chúng ta chưa thực hiện được chức năng. Và ở đây chúng ta có thể xem trước được cái bản liên danh. Nếu như sai sót gì chúng ta sửa lại đã, rồi chúng ta mới gửi cái liên danh ký xác nhận. Ở đây mình thấy ok rồi thì mình sẽ bấm vào gửi để cái nhà thầu được mời liên danh. Chúng ta ký số vào, sau đó chúng ta sẽ đăng nhập lại và chúng ta ký số cho nhà thầu đứng đầu liên danh ở đây. Lúc này thì cái nhà thầu mà được mời liên danh cần phải đăng nhập để ký số trước. Chúng ta lưu ý chỗ này cho mình nhé. Tức là cái nhà thầu được mời liên danh phải ký số trước. Ký xong đã thì cái nhà thầu đứng đầu liên danh mới ký số sau. Lưu ý nhé, các anh chị phải xem từ đầu đến cuối mới làm được, chứ chúng ta tua nhanh cái video là chúng ta không thể làm được cái này nhé. Rất nhiều anh chị em cứ nói rằng là mình không làm được, tôi không làm được, nhưng mà xem video không xem hết cái quá trình hướng dẫn, cho nên là các anh chị làm không được. Chúng ta phải xem chi tiết từ từ từng bước một. Bây giờ cái màn hình của nhà thầu được mời liên danh nó nằm ở đây rồi, và anh chị em cũng vẫn vào cái phần là đấu thầu điện tử ở đây. Chúng ta vẫn phải vào cái quy trình lựa chọn theo luật đấu thầu này và chúng ta chọn tham dự thầu. Chúng ta sẽ vào cái thỏa thuận liên danh trong đấu thầu này. Đây thì anh em thấy không, cái mà họ vừa mời liên danh ở đây, đây là vai trò của mình là thành viên trong liên danh, và hiện tại thì chưa ký xác nhận. Vậy thì lúc này anh chị em cần phải ký cái xác nhận cái này trước.
Lúc này chúng ta sẽ thấy cái mã liên danh ở đây, PC bao nhiêu đây, chúng ta kích vào để chúng ta thao tác, chúng ta ký. Sau khi kích vào rồi, chúng ta sẽ thấy được những cái nút ở phía dưới này. Chúng ta có xuất PDF này, chia sẻ năng lực kinh nghiệm này. Chúng ta có từ chối, nếu như mà chúng ta đồng ý liên danh, chúng ta từ chối ở đây. Còn nếu như chúng ta đồng ý liên danh rồi, chúng ta ký số ở đây. Đó, anh chị em là phải theo dõi thật kỳ từng bước nhá. Bây giờ đấu thầu qua mạng nó theo quy trình rất là chặt chẽ, mà anh chị em cứ tua video là chúng ta không làm được đâu. Đấy, bây giờ là cái bước này mình sẽ bấm vào ký số. Mình sẽ ký số ở đây. Trường hợp mà các anh chị ký số ở đây không thành công thì chúng ta kiểm tra lại xem thử mình đã đăng ký chứng thư số hay chưa. Nó tích xanh như thế này đi, 2 cái ô tích xanh là được. Còn nếu trường hợp mà nó gạch chéo như thế này thì chúng ta phải kiểm tra lại chữ ký số. Đấy, nó phải tích xanh như thế này thì là ok. Sau khi mà ký số thành công á, của bên được mời liên danh thì nó sẽ báo như thế này: gửi ký xác nhận liên danh thành công. Đó, tức là cái bên được mời liên danh đã được ký số rồi. Và cái bước tiếp theo đó là gì? Chúng ta phải xem thật kỹ nhé. Bước tiếp theo đó là gì? Chúng ta kiểm tra ở cái dòng trạng thái thì vai trò thành viên liên danh đã được ký xác nhận này, nhưng mà cái nhà thầu đứng đầu liên danh á, vẫn chưa ký xác nhận. Vậy thì bây giờ cái nhà thầu được mời liên danh sẽ báo cho cái nhà thầu đứng đầu liên danh á, bảo là ông tôi ký xác nhận rồi, ông hãy vào đăng nhập vào để ký cái liên danh đó đi. Tức là cái bước tiếp theo đó là cái ông đứng đầu liên danh ông phải ký số. Rồi đến đây là chúng ta phải xem cho thật kỹ nhé. Chúng ta xem kỹ. Đây là màn hình tại cái máy mà được mời liên danh, đứng đầu liên danh. Thì cái bên mà đã được mời liên danh á, nhà thầu liên danh họ ký rồi. Bây giờ cái nhà thầu đứng đầu liên danh họ phải vào đây, họ kích vào ký số. Đấy, ký số thành công này, gửi ký xác nhận liên danh thành công. Chúng ta chọn đóng lại. Thì sau khi đóng lại chúng ta thấy là trạng thái nhà thầu đứng đầu liên danh cũng đã là ký xác nhận. Rồi cái nhà thầu mà được mời liên danh cũng đã ký xác nhận. Tức là như thế này đã được thành công, ký thành công liên danh. Rồi vậy thì cái bước tiếp theo đó là gì? Chúng ta phải bảo cái ông được mời liên danh á, ông phải vào ông chia sẻ cái hồ sơ năng lực cho tôi. Bởi vì mỗi khi mà đã lập liên danh có nghĩa rằng là nhà thầu đứng đầu liên danh không đủ năng lực, cho nên mới mời một hoặc nhiều cái đơn vị liên danh khác để cùng thực hiện cái công việc của mình. Thì lúc này những cái nhà thầu, những cái thành viên được mời liên danh phải chia sẻ hồ sơ năng lực lên. Đó, sau khi mà chúng ta chia sẻ hồ sơ năng lực lên thành công thì cái bước tiếp theo đó là chúng ta sẽ nhập biểu mẫu tham dự thầu. Đó, các anh chị em phải theo dõi sát sao cái phần này nhé. Vậy thì lúc này quay về lại cái tài khoản của cái ông được mời liên danh, tức là thành viên trong liên danh á, ông đã ký số rồi. Thì bây giờ ông sẽ vào cái nút là chia sẻ cái năng lực kinh nghiệm ở đây. Chúng ta sẽ bấm vào đây để chúng ta chia sẻ cái năng lực kinh nghiệm. Đấy, sau khi bấm vào thì anh em thấy là nó là biểu mẫu chia sẻ năng lực kinh nghiệm, biểu 0506A, 06D vân vân. Theo cái gói thầu này, chúng ta phải kích vào cái hình cái bút này để chúng ta chia sẻ hết. Chẳng hạn như hợp đồng tương tự, hoặc là đề xuất nhân sự, kê khai thiết bị. Rồi chúng ta sẽ kê khai những cái biểu mẫu khác, chẳng hạn những cái hợp đồng mà không hoàn thành trong quá khứ cũng phải kê khai. Ở đây không có hợp đồng nào không hoàn thành, chúng ta kê khai bằng 0. Rồi là tình hình tài chính, tức là chia sẻ cái tài chính, nguồn lực tài chính. Rồi nguồn lực tài chính hàng tháng cho các hợp đồng đang thực hiện, chúng ta phải kê khai hết. Đấy, như vậy thì anh chị em đã theo dõi hết cái phần mà mình hướng dẫn cho anh chị em tạo cái liên danh trong đấu thầu. Nếu trường hợp mà nhà thầu không đủ năng lực thì chúng ta sẽ áp dụng hình thức liên danh như thế này. Đó, và anh chị em
thấy nó khó quá, làm không được và cần phải hỗ trợ thêm hoặc là tham gia các cái khóa học về thực chiến 11 với kỹ sư Tuấn Hoàng, thì chúng ta sẽ liên hệ cái hotline là 0913 585 716. Chúng ta liên hệ hotline của mình. Ở đây thì trang website kstuanhoang.com. Các anh chị có thể đọc blog hoặc là chúng ta vào cửa hàng để chúng ta đăng ký cả cái khóa học. Ở đây thì mình có những cái khóa học cầm tay chỉ việc, như là đấu thầu cơ bản thì nói về những cái nghiệp vụ của lý thuyết, và bên này thì nghiệp vụ thực hành, chúng ta thêm vào giỏ hàng và chúng ta thanh toán. Sau khi thanh toán xong thì hệ thống sẽ kích hoạt cho các anh chị, và các anh chị cứ đăng nhập vào cái tài khoản của mình và học cả cái khóa học này trên chính cái website này. Tức là mình đã được ghi video lại. Bên cạnh đó thì mình có những cái gói dịch vụ về chữ ký số hoặc là những cái giải pháp phần mềm về dự toán. Anh chị em quan tâm thì kết nối với kỹ sư Tuấn Hoàng 0913 585 716. Xin chào, xin cảm ơn.